Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Nếu nhà bạn đang có tôm thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm món chả tôm thịt chiên giòn. Món này mình lấy ý tưởng từ món tàu hũ ki cuộn tôm của Trung Quốc nhưng biến tấu lại để gần gũi với người Việt hơn. Với lớp vỏ vàng giòn, phần nhân tôm thịt bên trong thì thơm ngọt và mọng nước, vẫn giữ được cái độ dai giòn của thịt tôm. Chúng ta có thể làm ăn với cơm hoặc là một món ăn vặt rất là ngon. Bây giờ mời mọi người vào bếp với mình. Đầu tiên đến với phần nhân thì đây là các nguyên liệu mình sử dụng, bao gồm là 300g thịt tôm, 200g thịt xay, 1/3 củ cà rốt, 2 củ hành tím và 3 nhánh hành lá. Mình sẽ xử lý phần tôm trước nhé. 300g tôm này mình đã làm sạch và rút chỉ lưng. Khi bóc tôm ấy thì đối với tôm tươi các bạn có thể dễ dàng rút được cái chỉ lưng dính với cái phần đầu tôm mà không cần phải khía ở phần lưng tôm nha. Bây giờ thì mình chia ra khoảng một lửa để thái hạt lựu. Một lát nữa khi ăn mình sẽ cảm nhận được cái miếng tôm nó giòn giòn và rất là ngon. Tôm của mình đang rất là tươi. Đối với một nửa số tôm còn lại thì đầu tiên mình sẽ rạch đôi cái phần lưng ra. Và hoặc là các bạn sẽ dùng một con dao lớn đập dập nát tôm ra như thế này, sau đó thì băm sơ. Còn như mình thì mình có cái búa dầm thịt như thế này thì mình sử dụng nó tiện và nhanh hơn. Khi mà mình đập dập ra như thế này ấy thì sẽ làm cho tôm nát thành những cái sợi nhỏ. Một lát nữa khi làm chả nhân ăn sẽ có cái độ dai và không bị bở. Sau đó thì mình cũng dùng dao băm sơ sơ nha. Đó, cái kết cấu nó như vậy là được nè. Mình cho luôn cái phần thịt xay vào. Thịt xay các bạn nên sử dụng cả nạc cả mỡ thì ăn sẽ mềm mọng và không bị khô. 1/3 củ cà rốt, chủ yếu là để tạo màu cho nhân nó đẹp nên là mình sẽ thái thật nhỏ ra. Hành tím thì mình cũng băm nhỏ. Tương tự với hành lá cũng vậy, đập dập cái phần gốc trước sau đó thái nhỏ. Bây giờ mình tiến hành nêm gia vị nhé. Bao gồm là 1 thìa canh nước mắm, 1 thìa canh dầu hào, 1/3 thìa canh đường, 1/3 thìa canh hạt nêm. Mình làm để ăn với cơm nên là sẽ nêm đậm đà một chút nha. Nhiều tiêu xay cho thơm, mình thêm vào 1 thìa canh. Nếu có thì các bạn hãy cho thêm vào nửa thìa bột tỏi giúp cho phần nhân thơm hơn, không có thì bỏ qua. Tiếp theo mình thêm vào 1 thìa đầy bột bắp giúp tăng cái độ kết dính. Cuối cùng thêm vào 1 thìa canh dầu ăn. Đầu tiên thì mình sẽ dùng đôi đũa để trộn nhé. Các bạn lưu ý là mình chỉ trộn theo một chiều thôi để cho nhân được dai giòn không bị bở. Như mình là đang trộn theo chiều kim đồng hồ đó. Thỉnh thoảng thì gạt cái phần rau củ ở xung quanh xuống cho nó đều. Mình trộn nhanh và mạnh tay đâu đó khoảng tầm 4 đến 5 phút cho tới khi mình cảm thấy cái phần nhân nó kết dính và trộn bắt đầu thấy nặng tay như vậy là được. Để cho cái phần nhân được dai giòn hơn nữa thì mình sẽ đập nhân nhé. Đeo bao tay vào và bốc cái phần nhân lên và đập mạnh xuống tô như vậy khoảng từ 15 đến 20 lần. Một lát nữa khi ăn miếng chả sẽ chắc và ngon hơn. Cái khúc này ồn quá trời luôn, chỉ sợ hàng xóm dị nghị. Rồi, vậy là đã xong phần nhân. Và cái lớp vỏ cuốn ở đây thì mình sẽ sử dụng là chả ram Hà Tĩnh nhé. Loại này là chuyên dùng để cuốn nem đó. Thì dùng chả ram nó sẽ có cái độ giòn và cái màu đẹp hơn. Các bạn không có thì có thể dùng bánh tráng thông thường cũng được nhé. Chả ram Hà Tĩnh thì vốn dĩ rất dày dặn và không có sợ bị bục nhân. Mình chuẩn bị ở đây là một cái lòng trắng trứng gà để dính cái phần mép nhé. Rồi bây giờ thì mình cuốn thôi. Lấy một cái phần nhân vừa đủ. Mình làm cái miếng chả này nó có cái hình dẹt dẹt một chút nhá. Nói chung là cũng có nhiều cách cuốn và nhiều hình dạng khác nhau tùy theo sở thích của mỗi người. Rồi bây giờ thì mình gấp lại như thế này. Tới đây thì mình ép chặt hai cái phần đầu lại để cố định.
Bây giờ mình cuốn cái lòng trắng trứng lên khắp cái vỏ ram còn lại để kết dính. Sau đó thì lại gấp vào và ấn tiếp hai cái phần đầu cho chặt. Các bạn có thể gấp hai cái phần đầu lại như là cuốn chả giò nhé, còn mình thì để như thế này thôi. Trong cái quá trình cuốn ấy thì mình lưu ý là cái vỏ ram này khi mà tiếp xúc lâu với không khí nó dễ bị giòn, nên là mình hãy cuốn tới đâu thì lấy tới đó, hoặc là trong khi cuốn thì đậy miếng vải lên để tránh tiếp xúc với không khí nha. Đó, vậy là mình đã làm xong một đĩa cuốn rồi nè. Mình cũng không đếm xem là được bao nhiêu cái nữa. Tiếp theo thì mang đi chiên luôn nhé. Mình vẫn dùng một lượng dầu ăn thông thường như là khi rán nem, và mình đang để mức lửa trung bình. Khi dầu nóng thì có thể bắt đầu cho chả vào chiên được rồi. Vì miếng chả này rất mỏng nên là chín rất nhanh. Chiên trên lửa vừa với thời gian đâu đó khoảng 5 đến 6 phút cho tới khi cái lớp vỏ bên ngoài vàng ruộm và giòn như thế này là được. Đó, lúc này ăn nóng thì rất là ngon luôn. Cái này mình để nó cũng không có bị dính vào nhau đâu. Và chiên thì cũng không hề bị bục nhân luôn. Theo mình thấy thì vỏ ram Hà Tĩnh này là một cái loại vỏ mà giòn nhất dùng để cuốn nem hoặc là cuốn chả chiên. Mình có để link của cái chả ram mình sử dụng dưới cái phần mô tả của video này, mọi người có thể tham khảo nhé. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món chả tôm thịt chiên giòn. Đó, giòn và ngon quá trời luôn. Phần nhân tôm thịt bên trong thì thơm ngọt và mọng nước, vẫn giữ được cái độ dai giòn của thịt tôm. Đây cũng là một món ăn rất đáng thử trong bữa cơm gia đình để thay đổi món. Cái này thì mình đã nêm đậm đà rồi, tuy nhiên thì khi ăn mình có thể chọn chấm thêm tương ớt để ngon hơn. Món này thì mình dùng ăn cơm ăn vặt đều được nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.